Xin chào các bạn, Hoàng Vân đã quay trở lại với tập 3 của series Không có gì thần bí cả. Như đã đưa tin từ các tập trước, bên cạnh series Yêu thương chữa lành, ghi lại các con người thật đã vượt qua những căn bệnh nan y bằng một phương pháp chữa bệnh hiệu quả và mới mẻ. Chúng tôi tiếp tục cho ra mắt series Không có gì thần bí cả, nhằm đưa đến cho các bạn những bài học quý giá thông qua các đoạn ghi âm, những cuộc trò chuyện cùng với thầy, một con người mà các bệnh nhân luôn nhắc đến bằng sự trìu mến đầy trân quý. Trong tập 3 của series Không có gì thần bí cả, các bạn sẽ được lắng nghe những trích đoạn của cuộc hội thoại giữa thầy và hai nhà khoa học người Việt đang định cư ở nước ngoài về chủ đề đạo đức và tri thức. Xin mời các bạn cùng lắng nghe tập 3 series Không có gì thần bí cả với tựa đề Nền tảng đạo đức là sức mạnh cho quá trình thay đổi. Chào thầy, con với lại anh Khương là hai người đều sinh năm 78 là tuổi Ngựa. Thì ở bên Pháp này thì đã được 20 năm. Thì bây giờ thì hai người đang công tác tại đây, tại Pháp, nhưng mà hai người có thành lập một cái, anh Khương thành lập một cái quỹ gọi là cái tổ chức phi chính phủ có tên là Tổ chức Khoa học và Chuyên gia Việt Nam Toàn cầu. Tức là cái tổ chức đó là quy tụ những người Việt. Thì tổ chức của bọn con có 300 những nhà trí thức và khoa học. Quá trình thầy làm như này thì thầy thấy một điều là gì? Chúng ta là một dân tộc có truyền thống tốt nhất, có nghị lực, có ý chí, có những cách đạo đức tốt nhất thế giới đấy các bạn. Thì những biểu hiện mà chúng ta có được thông qua những việc làm hàng ngày là truyền thống của chúng ta, thì thầy thấy một điều là gì? Chúng ta mới là dân tộc phải đưa cả thế giới này thay đổi đấy. Dạ vâng. Và nền tảng của nó chính phủ Nguyễn Trãi đã nói, đó là cái gì không biết không? Lấy nhân nghĩa thắng không tàn, lấy trí nhân thay cường bạo. Vậy muốn không muốn thầy hiểu rằng là đất nước chúng ta, dân tộc chúng ta mới là cái nôi của tất cả. Chúng ta phải có trách nhiệm đưa cả thế giới này thay đổi. Vì tương lai gần chúng ta nhìn rõ điều đó là gì? Chúng ta không còn cái gì để sống đâu con ạ. Con người kết cấu xã hội rời bỏ hết rồi. Ai cũng như cái ốc đảo ấy, không có đoàn kết là gì, còn sức mạnh nữa, đúng không? Và ai cũng có cái ích kỷ trong trái tim chúng ta thì đừng có nói chuyện làm. Hay nữa là gì, cái đời sống vật chất và cái trước mắt của chúng ta làm chúng ta hỏng hết rồi, thiếu cái nền tảng đạo đức. Và quá trình phát triển của tất cả các loại, trong đó có cả cây cỏ, không phải con người đâu, đó là tình yêu và nền tảng đạo đức, thì chúng ta mới làm được điều đó. Chúng ta mất mát quá nhiều, đau thương quá nhiều suốt dài lịch sử hàng nghìn năm. Vậy chúng ta là dân tộc hiểu rõ nhất thế nào là hạnh phúc. Con hiểu chưa? Không những chúng ta đấu tranh chống giặc ngoại xâm mà con hiểu một điều là gì? Chúng ta còn phải chống chọi với thiên nhiên khắc nghiệt đấy. Sáng chống bão giông, chiều ngăn nắng lửa, con nghe bao giờ chưa? Vâng ạ. Đừng nương ạ. Vâng. Đấy, thì theo quan điểm của thầy là gì? Tất nhiên chúng ta mới là cái nôi của tất cả đấy con ạ. Và chúng ta nhìn thấy một điều rất đơn giản là gì? Trái đất này nếu chúng ta không hành động để thay đổi nó, chắc chắn chúng ta không còn gì để sống đâu. Con nên nhớ một điều là gì? Bây giờ ở Việt Nam này, sông hồ, ở ngoài nước ngoài thì cũng nói, sông hồ bây giờ vò chân chúng là ngứa ngay, bẩn ngay. Ô nhiễm nó mặn là nặng, tương lai gần thì mặt biển nó thành hố nước thải, đúng không? Thì con nghĩ lấy gì mà thở? Ai cũng thấy rõ cái đó mà. Và cái nôi của nó chính là sự tham vọng, mà chính là cái ác. Vì vậy chúng ta phải đẩy lùi nó và chúng ta phải đặt nền tảng cho quá trình này thì mới phát triển được, thì chúng ta mới có thể tồn tại một cách bền vững và ngày càng tiến bộ, ngày càng hạnh phúc được. Vì tin hay không tin thì thầy chỉ giải thích thôi, còn việc thầy cũng phải làm mà. Thì có một điều thế này, nếu chúng ta đẩy lùi mà vô hiệu hóa hết cái ác rồi, mặt bằng đạo đức chúng ta có thể đạt được rồi. Nhưng nếu không có trí thức chúng ta không làm gì được cả. Vì trí thức là sức mạnh mà, đúng không? Và theo quan điểm của thầy là chúng ta chỉ nhận những cái gì cần thiết và có ích cho loài người thôi. Chứ bây giờ có những thứ mà nó đi ngược lại đấy, nó phá hoại rất nhanh. Trí thức thì thật, đúng là tốt thật, nhưng nó phá hoại. Giờ thầy giải thích này, giả sử chúng ta có một cái thứ công nghệ mà năng lượng mà nó khác hẳn năng lượng nguyên tử thì sao? Vì xét cho cùng khi
với tầm nhìn của thầy thì chúng ta sống chung với rất nhiều thế giới nhưng ở tình trạng phi vật chất thôi. Và thầy hiểu một điều là gì? Trái đất này được thiết kế để cho các dạng thức bên ngoài vào trái đất này thực hiện quy luật nhị nguyên để vật chất hóa hoàn thiện nốt phần còn thiếu. Thì nói ví dụ thế này, con không nghĩ đến chỗ thầy thì làm sao con bước chân đến đây được? Dạ vâng. Đúng không? Thì cái phần tâm linh đó là phần trước mà, phần cốt lõi là phần suy nghĩ, đúng không? Thì theo thầy, ngôn ngữ hay hành động thì là phần cuối cùng thôi. Thì chúng ta đã xử lý cái phần cốt lõi của nó là quá trình tâm linh đấy, phần phi vật chất đấy. Và thầy chứng minh rõ cái đó cho mọi người hiểu rõ là gì? Chúng ta chữa bệnh không dùng thuốc, mà các yếu tố, các tác nhân gây ra bệnh của chúng ta đó chính là phần phi vật chất. Nhưng có điều là để nhìn thấy nó là điều không thể. Vì hàng tỷ người vào lịch sử đời người không nhìn được. Vì tại sao? Vì đó là vì các thế lực bên ngoài trái đất này và các thế lực đen đã bao trùm khắp nơi chúng ta rồi. Để nhìn được đó là điều không thể. Vậy muốn thay đổi tất cả chúng ta phải quét sạch tất cả. Vì sao? Vì con hiểu điều là gì? Trái đất này là một hình ảnh thu nhỏ của vũ trụ đấy. Vậy các vấn đề xảy ra ở bên ngoài nó tác động đến thẳng chúng ta. Có những thứ nó đến đây nó gặp thầy, nó chỉ mặt thầy, nó bảo là tao sẽ cho chúng mày những loại bệnh mà 200 năm sau chúng mày mới có phương pháp để xử lý nó. Thì chúng ta chết hết con ạ. Từ ngày HIV mấy chục năm mà con đã xử lý nổi, đúng không? Thì bây giờ có những loại bệnh mà nó 200 năm sau chúng ta mới xử lý được nó thì chúng ta không còn gì để sống cả. Đấy, nó nói thế đấy, nó nói thẳng mặt thầy đấy. Và cái thứ đó nó mang ở ngoài trái đất đấy. Con đi hiểu rồi, cái thời gian mà hình thành trước chúng ta hàng tỷ năm thì rõ ràng nó phát triển hơn thôi, đúng không? Con H5N1 bây giờ H9N1 chúng ta chẳng có cách để xử lý nó, mới có mấy chục năm thôi. Con đừng nghĩ xem nó hình thành trước chúng ta hàng tỷ năm thì nó còn xa hơn nhiều. Vậy để ứng xử mà để xử lý được nó là một điều không thể. Thì nếu có những người mà có tâm huyết thực sự, mời các cô chú về Côn Sơn này chúng ta trao đổi một ngày nhá. Thì thầy rất cần những nhà khoa học trong các lĩnh vực mà họ có thể khả năng tiếp nhận được những tri thức mới mà trong quá trình họ đang nghiên cứu mà không ra. Thầy có thể có quyền mang tất cả những thứ họ cần một cách nhanh nhất. Cô có thể nghiên cứu có những vấn đề và hàng trăm năm mới có, thì chỉ trong vòng mấy ngày hoặc vài tháng có thể được có ngay. Chúng ta đủ sức tiếp nhận hay không thôi. Cô nghĩ sao? Thế thôi. Chứ giờ có thứ nó cao đến mức chúng ta như lớp 1 và nó cao như lớp 12 không nhận được. Nhưng thầy hứa với cô chú là gì? Nó có thật. Vì chúng ta nhìn thấy bằng chiều không gian thời gian khác mà. Nó có mắt khác, rõ luôn. Và ở đây những người được khai mở người ta nhìn rõ hết. Đấy, thầy muốn nói điều đó. Và thầy có quyền có thể yêu cầu bất kỳ lĩnh vực nào các vị có thể nhận được. Nhưng với điều kiện người có khả năng nhận được và chuyển hóa nó thành tài liệu, thành công nghệ thiết thực nhất cho chúng ta, cho loài người. Và để đẩy nhanh quá trình phát triển này, để đưa trở lại cân bằng tất cả. Không chúng ta mà cả một loài. Cô nghĩ sao? Thầy cho con hỏi câu được không thầy? Chú cứ hỏi thoải mái. Và thứ nhất là con thấy là thầy nói rằng là người Việt Nam của mình, dân tộc Việt Nam của mình có thể giúp được cho thế giới thay đổi tốt lên, bảo vệ được cái trái đất của mình. Thế thì bây giờ mình thực sự là mình rất cần một cái nền tảng xã hội đạo đức rồi truyền thống rồi có khả năng tiếp nhận về tri thức. Hiện nay hiện trạng ở Việt Nam của mình thì nó chưa được như thế. Nhiều người thì nói rằng là tinh thần và khí thế của Việt Nam mình đang rất tốt, nhưng mà khi mà bọn con đi thực địa khắp nơi thì nó chỗ thì thiếu đạo đức này, chỗ thì thiếu về tri thức này, chỗ thì thiếu về cái truyền thống, và chỗ thì thiếu về cái khí chất cũng như là cái năng lượng để người ta phát triển. Tức là mình, hiện trạng xã hội của mình thì nó chưa thể giúp cho mình trở thành một cái dân tộc dẫn dắt thầy hiểu rồi. thế giới thì làm nào? Thầy hiểu rồi. Tất cả những cái thứ đó có sẵn trong tim chúng ta tất cả rồi. Mày hiểu điều đó chưa? Có sẵn. Nhưng có một điều là gì? Kẻ xấu nó hại chúng ta, nó phá hoại chúng ta. Cô nên nhớ rằng nó phá hoại chúng ta cả về văn hóa, về lịch sử, về truyền thống, tất cả tật đấy. Bây giờ trẻ con tôi hỏi là gì? Nguyễn Huệ, Quang Trung là ai? Nó bảo hai anh em ấy. Truyền thống văn hóa, tín ngưỡng nó phá hết.
Vậy cái chúng ta đang làm, thầy đang làm là chúng ta đặt lại tất cả và mình đẩy lùi vào vô hiệu hóa tất cả cái lỗi nó phá hoại chúng ta ấy. Nó phá hoại cả về tư tưởng, đạo đức, truyền thống, lịch sử, truyền thống văn hóa. Nó quên hết tất cả con ạ. Đau kinh khủng. Bước đầu chúng ta trao đổi, chúng ta hiểu nhau thôi. Còn thầy biết là gì để thuyết phục những người thực sự hiểu chúng ta thì rất khó. Vì muốn biết được đó chúng ta phải có khả năng tâm linh và có bề dày tri thức về các vấn đề tâm linh cơ. Những thứ thầy làm không có cơ sở lý luận thực nghiệm nào để chứng minh cả. Nhưng mà thực tế nó xảy ra nó có thật. Để thuyết phục là rất khó. Ở đây thì bây giờ có cơ hội gặp gỡ các con thì thầy muốn chúng ta là những người đi đầu và được nhận đầu tiên. Thầy muốn điều đó. Không có gì ảo ở đây cả. Nếu ai đấy đau cái gì đấy thì con có thể thông qua việc chữa như qua điện thoại này, qua quá trình này thầy chữa cho họ khỏi được. Không cần họ tin, chỉ cần họ khỏi thôi, họ phải tin. Vì sao? Vì thầy không hiểu đúng làm đúng không bao giờ có kết quả cả. Con hiểu đó chưa? Vậy cái đó chứng minh tất cả. Thì chữa bệnh thì thầy đồng ý, nhưng nếu trao kiến thức thì không. Dạ vâng. Con hiểu đó chưa? Từ đấy thầy muốn nói gì đó nha. Bọn con sẽ quay lại về Việt Nam và hy vọng là các bạn khác cũng có thể có chuyến bay để về thì sẽ mang tới để giới thiệu với thầy. Thế nhá, rồi chúc các con mạnh khỏe. Vâng, rồi. Các bạn thân mến, có một sự thật phải chấp nhận rằng những hiểu biết của chúng ta về cuộc sống là vô cùng nhỏ bé so với thế giới vật chất và tâm linh hiện hữu. Trong đoạn ghi âm vừa rồi, thầy đã nhắn nhủ cho chúng ta rằng đạo đức chính là sức mạnh và cũng là nền tảng cho con người tiếp nhận được những tri thức mới một cách đúng đắn, mang lại lợi ích cho toàn nhân loại. Cùng với đó là những sự hé lộ về căn nguyên của những căn bệnh mà khoa học thế giới vẫn chưa tìm được lời giải trong nhiều năm qua. Vậy bạn có suy nghĩ gì về nội dung của tập này? Xin mời các bạn cùng thảo luận với chúng tôi ở phần bên dưới video này, và bạn cũng đừng quên nhấn nút theo dõi kênh Bông Sen Yêu Thương để không bỏ lỡ khi các series của chúng tôi có tập mới nhé. Nếu thấy hữu ích, bạn hãy cùng với chúng tôi chia sẻ đến nhiều người hơn.